Đàm Tùng Vận và Triệu Lộ Tư, sự khác biệt trong vẻ nữ tính của họ là gì? Đàm Tùng Vận, với khuôn mặt trẻ con, thân hình nhỏ nhắn và thân hình tròn trịa, cô ấy trông rất nữ tính. Triệu Lộ Tư, khuôn mặt thanh tú cộng thân hình nhỏ nhắn và thân hình tròn trịa, vẻ ngoài nữ tính càng là một điểm cộng về khí chất. Đã lâu rồi tôi mới viết bài phân tích ngôi sao. Hôm nay Đinh Đinh sẽ nói về hai ngôi sao nữ tính. Đàm Tùng Vận gần đây lại vào vai học sinh cấp 2, nhiều người ngạc nhiên khi cô đã 30 tuổi mà có thể vào vai một cô bé mà không cảm thấy lạc lõng. Triệu Lộ Tư gần đây cũng rất được chú ý. Cô ấy đang đi theo con đường nữ tính và vẫn có thể nổi bật giữa những nữ diễn viên ngọt ngào và gợi cảm, khiến cô ấy dễ nhận biết. Trên thực tế, nguồn gốc của sự nữ tính của họ khá khác nhau, điều này quyết định rằng họ nên chọn những hướng đi khác nhau cho sự chuyển đổi trong tương lai của mình. Mong rằng bài viết hôm nay có thể đưa ra một số tham khảo cho các chị em trong quá trình chuyển giới. Các điều kiện phần cứng khác nhau sẽ xác định điểm xuất phát khác nhau. Ngoại hình, Đàm Tùng Vận sinh ra đã có khuôn mặt trẻ thơ, còn Triệu Lộ Tư lại tập trung vào vẻ ngoài đầy đặn. Trước tiên hãy nói về Đàm Tùng Vận. Cô ấy có thể duy trì vẻ ngoài nữ tính trong thời gian dài chủ yếu là do cô ấy sinh ra với khuôn mặt trẻ con. Khuôn mặt nào trông trẻ con? Mọi người đều biết về khuôn mặt ngắn, phần giữa ngắn và làn da được bọc kỹ. Hôm nay tôi sẽ phân tích nó từ một số góc độ mới thú vị. B. Hình dạng khuôn mặt của Đàm Tùng Vận, tròn ngắn cộng đầu tròn. Đàm Tùng Vận dường như đã nhấn nút tạm dừng khi còn nhỏ và chưa bao giờ có cảm giác như cô ấy đã có thể mở nó được lâu. Chiều dài và chiều rộng khuôn mặt rất gần nhau, trông ngắn và tròn, sẽ rất rõ ràng nếu bạn so sánh nó với những người nổi tiếng nữ khác. Nhưng với khuôn mặt ngắn và rộng như nhau, tại sao Lee Xuế Chin lại không có vẻ trẻ con? Điểm khác biệt là toàn bộ đầu và mặt của Đàm Tùng Vận đều có xương nhỏ và hàm dưới hẹp. Toàn bộ hình dạng đầu và khuôn mặt rộng ở phía trên và hẹp ở phía dưới, vầng trán rộng và đầy đặn, giống như đầu của một đứa trẻ phát triển đầu tiên và khuôn mặt chưa trưởng thành. Cảm giác bọc da cũng rất tốt, hơn 30 quả táo vẫn rất bụ bẫm, sánh ngang với trẻ con. Cô còn nói đùa, cậu bé nào trong chương trình có khuôn mặt tròn hơn cô? Với khuôn mặt và đầu trẻ con, cùng với những nét mặt ấm áp và tỷ lệ trẻ con, cô ấy trông đặc biệt nữ tính. 2. Khuôn mặt của Đàm Tùng Vận, nhiều đường nét tròn trịa và tỷ lệ trẻ con. Các đường nét trên khuôn mặt của Đàm Tùng Vận đều là những đường nét tròn trịa, ngay cả khóe mắt trong cũng tròn và chiếc mũi cũng tròn từ mọi góc độ. Hình chữ M của môi trên rất mơ hồ và trông giống như một vòng cung tròn. Một số cô gái có kiểu mũi lợn giống nhau có thể không thích chiếc mũi của mình. Thực tế, chiếc mũi này góp phần tạo nên sự trẻ con. Mũi được đặt ở vị trí cao, trực quan thu ngắn tâm nhĩ khi nhìn từ phía trước. Ngoài ra, lông mày cách xa nhau và mắt nằm ở vị trí thấp khiến tâm nhĩ trông ngắn hơn. Đầu mũi ngắn, gốc mũi lõm, nửa mặt trông tròn trịa, không hề hung dữ chút nào. Đối với một số người, nếu quay sang một bên hoặc nửa bên, mũi sẽ có cảm giác như một đường nhọn. Tuy nhiên, phần sống mũi của Đàm Tùng Vận lõm nhưng phần sống mũi trông không hề lõm. Vì cằm bị thụt vào nên cung răng hơi hẹp, răng rất chắc, môi không nhô ra ngoài. So với chữ U ở hàng dưới, gốc mũi và gốc trụ mũi đều lõm xuống, miệng nhô ra quá lộ liễu khiến cô ấy trông trưởng thành. Đến đây khi phân tích, bạn cũng phát hiện ra rằng các đường nét trên khuôn mặt của Đàm Tùng Vận hầu hết đều có xu hướng trẻ con và phong cách rất thống nhất. Vậy thì hãy nhìn vào Triệu Lộ Tư, cô ấy thực sự thích sự tinh tế. Tỷ lệ khuôn mặt của Triệu Lộ Tư không có nhiều nét trẻ con về phần cứng. Thoạt nhìn Triệu Lộ Tư, bạn có để ý rằng khuôn mặt ngắn, phần giữa ngắn và chiếc cằm hóp lại không hề có nét trẻ con. Khuôn mặt trái xoan thon gọn, tâm nhĩ dài, cằm dài nhưng tỷ lệ thực tế không quá trẻ con. Cấu trúc khuôn mặt của cô ấy cũng trưởng thành hơn Đàm Tùng Vận.
Dù da và thịt được bao bọc kỹ lưỡng nhưng bạn vẫn có thể nhìn thấy một chút xương gò má và góc hàm dưới của cô ấy cũng phóng khoáng hơn, nhưng cô ấy đặc biệt thích cười. Khi cô ấy cười, xương cốt của cô ấy chìm xuống, tất cả những gì cô ấy có thể nhìn thấy là cơ bắp căng mọng của cô ấy, rất dễ thương, theo tỷ lệ. Vầng trán của cô cũng ngắn và hẹp hơn Đàm Tùng Vận nhưng đầy đặn và trưởng thành, vừa phải, vì vậy, phần cứng của Triệu Lộ Tư thực tế không có nhiều cảm giác trẻ con. Điều chính là trông đầy đặn, mang lại cho người nhìn cảm giác tràn đầy sức sống với lượng collagen dồi dào. Ở bên trái, vùng trán, má và vùng tam giác dưới mắt đã được làm mịn nhờ chỉnh sửa ánh sáng. Bạn có cảm thấy mát hơn rất nhiều không? 2. Đường nét khuôn mặt của Triệu Lộ Tư, vừa dễ thương vừa thanh tú. Các đường nét trên khuôn mặt của Triệu Lộ Tư tròn và nhọn, thanh tú và trưởng thành hơn những đường nét tròn trịa thuần khiết của Đàm Tùng Vận. Khóe trong của mắt nhọn và cong xuống, môi trên có đường kẻ rõ ràng, chiếc mũi trong ảnh thẳng và nhọn, tạo cảm giác quý phái. Về mặt lý thuyết, loại đặc điểm khuôn mặt thanh tú này khiến cô ấy trông giống như một nữ thần và xa cách, nhưng có hai đặc điểm khiến cô ấy trở nên trầm tĩnh và nữ tính hơn. Một người có đôi lông mày rũ xuống, khi cười thì lông mày cong, khi không cười thì trở nên đần độn và dễ thương. Người kia có cái miệng nhỏ hơn mũi, môi có hạt cườm rõ ràng, như đang bĩu môi, mang lại cảm giác mềm mại và ngây thơ. Nhìn từ góc độ này, nét mặt của Triệu Lộ Tư thực ra không hề trẻ con như vậy. Sự nữ tính của cô ấy phần nhiều đến từ biểu cảm và cử động, điều này sẽ được thảo luận chi tiết ở phần 2 sau. Thể hình, Đàm Tùng Vận mềm mại và nhỏ nhắn, Triệu Lộ Tư nữ tính hơn. Đàm Tùng Vận có thân hình nhỏ nhắn và trông rất xinh xắn trong nhiều bức ảnh nhóm. Trong nhiều bộ phim truyền hình, họ nói chuyện với tư thế ngước lên, khiến họ trông giống trẻ con. Triệu Lộ Tư cũng không cao nhưng bờ vai phẳng và rộng hơn, sự khác biệt lớn nhất giữa hai là đường cong của chúng. Đàm Tùng Vận có thân hình tròn trịa không có đường cong, giống như một đứa trẻ kém phát triển, đầy đặn và mềm mại. Cảm giác béo trẻ con chưa hề phai nhạt nhưng cũng không có cảm giác của người phụ nữ trưởng thành. Triệu Lộ Tư cũng có thân hình tròn trịa nhưng đường cong rõ ràng hơn và bờ vai rộng hơn giúp cô khoe phong cách nữ tính hơn. Sau đó, khi chúng ta nhìn vào khuôn mặt và dáng người cùng nhau, sự khác biệt giữa hai vẻ ngoài nữ tính là rõ ràng. Đàm Tùng Vận với khuôn mặt trẻ con, thân hình nhỏ nhắn và thân hình tròn trịa, cô ấy trông rất nữ tính. Triệu Lộ Tư, khuôn mặt thanh tú cộng thân hình nhỏ nhắn và thân hình tròn trịa, vẻ ngoài nữ tính càng là một điểm cộng về khí chất. 2. Việc quản lý biểu cảm và chuyển động khác nhau sẽ dẫn đến tính khí khác nhau. Quản lý biểu hiện, Đàm Tùng Vận thông minh và cư xử tốt, Triệu Lộ Tư vui tươi và hoạt bát. Đàm Tùng Vận mang đến cho mọi người một cảm giác cư xử tương đối tốt, có khí chất nhưng cũng có sự điềm tĩnh. Tôi thường sử dụng biểu cảm mở to mắt này, trông giống như một con vật nhỏ dễ thương, chẳng hạn như một chú mèo con, sẽ rõ hơn khi xem những bức ảnh hoạt hình. Nhiều người còn cho rằng họ bị ám ảnh bởi cô sau khi xem phim của cô. Làm sao có người có đôi mắt sáng và hồn nhiên đến vậy? Anh thường cười với đôi mắt như mèo con, tạo cho anh cảm giác rụt rè và mềm yếu. Khi vui, bạn cũng sẽ cười tâu tuét, để lộ một chút nướu và hàm răng dưới. Khóe miệng tròn trịa và rất dễ tiếp cận. Cô ấy còn nhăn mũi một chút, điều này khiến cô ấy trông càng dễ thương hơn. Tính tình của Triệu Lộ Tư vui vẻ và hoạt bát hơn. Cô ấy có thể làm một số biểu cảm xấu xí, và cô ấy sẽ không làm điều đó chỉ vì vẻ bề ngoài. Nếu bạn nhìn vào hoạt hình, bạn sẽ thấy cô ấy rất nghịch ngợm và có thêm rất nhiều nét dễ thương trên khuôn mặt, nụ cười rất thanh tú, không hề lộ nướu, chỉ để lộ hàng răng trên, các đường xung quanh miệng sạch sẽ và khóe miệng có thể nhọn. Đôi mắt thường cười như vầng trăng khuyết, mang lại cho người ta cảm giác vô tư, tràn đầy năng lượng, rất dễ lây lan. Quản lý hành động, Đàm Tùng Vận kiềm chế hơn, Triệu Lộ Tư sung sức hơn. Động tác của Đàm Tùng Vận không rộng lắm, tương đối ngoan ngoãn và kiềm chế.
động tác của Triệu Lộ Tư rõ ràng thoải mái hơn nhiều. Nhìn vào những bức ảnh sự kiện của họ, bạn cũng có thể cảm nhận được khí chất thực sự của họ trong cuộc sống đời thường. Một người nhẹ nhàng hơn, còn người kia hướng ngoại và nhiệt tình hơn. Ý tưởng trở nên rõ ràng hơn sau khi phân tích. Hãy kết hợp ngoại hình cộng khí chất để xem xét. Đàm Tùng Vận, ngoại hình khá trẻ con nhưng tính tình lại nhẹ nhàng. Triệu Lộ Tư, ngoại hình không quá trẻ con nhưng khí chất sôi nổi, hoạt bát càng làm tăng thêm vẻ nữ tính. Dựa vào những điều kiện bên trong và bên ngoài này, chúng ta có thể suy ra hướng chuyển hóa. Bạn có thể suy nghĩ về câu trả lời của mình trước rồi đọc tiếp. 3. Làm thế nào để cân bằng ngoại cộng nội và tìm hướng chuyển đổi phù hợp hơn? Đàm Tùng Vận, hóa thân thành tiểu thư muối. Đàm Tùng Vận tuy có vẻ ngoài trẻ con nhưng tính tình lại không hoàn toàn ngọt ngào vui tươi, có thể hóa thân thành một cô gái mặn mà. Loại muối là thêm một chút lạnh lùng vào con đường ngọt ngào và ấm áp để trở nên thái độ hơn. Ví dụ, Yui Aragaki đã thêm phong cách muối lạnh lùng của chị gái và Hirosue Ryoko thêm phong cách muối trung tính nam tính. Đàm Tùng Vận phù hợp với dòng muối mang lại cảm giác mát mẻ. Màu nền vẫn trẻ con nhưng nhẹ nhàng và đơn giản hơn. Nhân trung của cô ấy dài hơn một chút và có thể trưởng thành một chút. Khi biểu cảm nhẹ nhàng và không ngọt ngào, cô ấy có cảm giác nữ tính lạnh lùng. Vậy làm thế nào để chuyển từ ngọt ấm sang mặn? Bạn có thể thay đổi kiểu tóc trước. Những cô gái ngọt ngào và ấm áp thích tóc đuôi ngựa cao và tết hai bên. Những cô gái xứ muối muốn cảm thấy mát mẻ hơn và có thể giữ tóc thẳng, từ dài ngang vai đến dài vừa phải. Kết hợp với một chiếc mũ có thể tạo thêm một số kiểu dáng. Việc lựa chọn trang phục nên gọn gàng hơn, giảm bớt những đồ trang trí ngọt ngào và thêm một chút yếu tố thể thao. Đừng sử dụng quá nhiều đồ trang trí ba chiều, nếu không chúng sẽ phá vỡ cảm giác nhẹ nhàng, mặn mà và trở nên quá bắt mắt. Hai set đồ bên trái bổ sung thêm nhiều yếu tố trang phục công sở để cân bằng độ ngọt ngào của màu hồng, nhưng hơi phức tạp và không phù hợp để tạo nên khí chất mặn mà. Màu sắc không nhất thiết chỉ giới hạn ở những màu ngọt ngào và ấm áp như trắng và hồng. Một số họa tiết kẻ sọc, họa tiết hình học và sọc nhẹ nhàng có thể được sử dụng để làm phong phú thêm tủ quần áo màu muối. Chào Lucy, biến thành phong cách nữ tính. Như chúng tôi đã phân tích trước đây, nét mặt và dáng người của Triệu Lộ Tư vốn đã có vẻ ngoài thanh tú và trưởng thành nữ tính, nhưng nét mặt và động tác của cô ấy lại sống động và tinh danh hơn. Ở độ tuổi hiện tại của tôi, việc áp dụng phong cách tươi sáng và nữ tính là điều chắc chắn. Trong tương lai, bạn có thể biến hóa thành phong cách nữ tính, mềm mại và thẳng thắn, tinh tế và dễ gần. Dù phần giữa của cô ấy dài hơn một chút, nhưng lông mày lại cụp xuống, nhìn chung khí chất của cô ấy vẫn tương đối hiền lành, dịu dàng. Kiểu tóc này có thể được tạo kiểu thành mái tóc xoăn dài màu nâu sẫm, điều này sẽ tôn lên vẻ thanh tú như nữ thần và mang đến cho bạn khí chất của một cô gái trẻ, được chăm sóc chu đáo. Khi đi theo con đường nữ tính ngọt ngào và ấm áp, thường là tóc đuôi ngựa cao, hoặc tóc thẳng tự nhiên cộng nhiều chiếc kẹp tóc nhỏ. Không cần mặc vest đen để nâng cao sự trưởng thành, quá thông minh và ngu ngốc, kết hợp với tính cách năng động và sôi nổi hơn của cô ấy, sẽ phù hợp hơn khi chọn một số màu sắc nhẹ nhàng, kết hợp với những đường nét dài đơn giản và mềm mại sẽ không dễ bị già đi. Nếu muốn giữ được sức sống của mình, bạn vẫn có thể diện váy ngắn. Hãy chú ý đến một số chi tiết về kiểu dáng và bạn có thể tiến gần hơn đến phong cách nữ tính. Nếu muốn một bộ trang phục bớt chững chạc và thanh lịch hơn thì bạn cũng có thể tham khảo ý tưởng này để biến hóa. Điều tương tự cũng xảy ra với trang phục mùa đông. Sử dụng nhiều đường kẻ dài hơn và giảm bớt các họa tiết nhỏ để trông trẻ trung và thanh lịch.